Con kia là con nào em ghê đấy, kiểu như một con loser ấy, tập tạo như này. Hey guys, welcome to my channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lê. Hello mọi người. Và hôm trước ở trên Instagram, Nhi làm một cái questionnaire gọi là giả thiết. Thì là những cái gì mà mọi người nghĩ về Nhi và kiểu assumption ấy. Thì Nhi thấy mọi người rất là thú vị với cả những câu hỏi đó và những cái trả lời của Nhi. Thì Nhi muốn continue một cái second assumptions about me trên YouTube. Thì hôm trước Nhi làm assumptions câu hỏi trên Instagram Stories và có khá là nhiều câu hỏi rất là thú vị. Không phải câu hỏi mà là assumptions. Total là khoảng hơn 50 cái Nhi đã lọc ra. Và để hôm nay Nhi sẽ giải thích cho mọi người là những assumptions đấy nó true or false. Let's get started. Rồi, cái assumption đầu tiên là you want to go back to Germany once you have 2 kids and live there. Là ý nghĩa tiếng Việt Nam là Nhi muốn quay lại chỗ Đức để sống nếu mà Nhi có 2 đứa con. Assumption này cũng khá là hay, tại vì Nhi cũng suy nghĩ về nó cũng khá là nhiều. Là Nhi cũng không biết là Nhi muốn kiểu raise đứa con của Nhi ở Việt Nam không, và sinh sống ở Việt Nam nó có tốt cho đứa con của mình không. Nhi cũng suy nghĩ khá là nhiều về cái câu hỏi đó. Thì Nhi cũng không biết là nó là true or false, nó là kiểu vừa true và vừa false. Kiểu trong trái tim Nhi một phần Nhi vẫn có thể muốn quay lại Đức, tại vì nó có môi trường tốt hơn, vì khí hậu, vì education. Nhưng thật ra thì false, tại vì Việt Nam hiện tại thì education nó cũng có mấy international school nó khá là tốt để cho con mình đi học, mà có những education level nó cũng gần như ở bên Đức. Vì khí hậu và pollution thì chắc chắn là ở Việt Nam nó sẽ không tốt hơn ở bên Đức được. Thì câu hỏi Nhi cũng chưa biết là true or false. Second one, do you like tea more than coffee? Nhi thích tea hơn là cà phê. Đúng, Nhi thích tea lắm. Nhi không phải là một người quá uống nhiều cà phê, nhưng cũng không phải quá nhiều uống tea, nhưng Nhi thích tea hơn cà phê. Số 3, you like cats and dogs equally, là thích mèo và chó giống nhau. No, Nhi thích chó nhiều hơn là thích mèo. Số 4, you have a strong diet. False, không đúng. Dù sao mọi người nhìn Nhi cũng khá là gầy, nhưng Nhi không có strong diet. Trước đây Nhi có, nhưng gần đến 1 năm nay Nhi không có diet nữa, tại vì nó không có đủ năng lượng và sức khỏe để đi làm việc. Nhi chỉ có cẩn thận vì ăn uống là cái gì cũng vừa phải thôi, đừng có nhiều quá. Next one, you speak French. Mình còn nói tiếng Pháp. Không, Nhi không nói tiếng Pháp, nhưng Nhi từng học ở trường học, ở high school, học French 4 năm. So, salut mon ami. 6, mainly dated Vietnamese guys. Là Nhi chỉ có date con trai Việt Nam thôi. False, Nhi có từng date con trai Đức. You are fire in bed. I don't know. Không biết cái này là false or true, tại vì cái đấy là mọi người phải hỏi những cái chàng con trai, đừng hỏi Nhi nhá, tại I don't know. You like to work out for sure. False, Nhi là một người rất là không thích tập thể thao. Dù kiểu cơ thể của Nhi mọi người thấy Nhi kiểu là một người kiểu rất là sporty và kiểu năng động, nhưng Nhi là một người không thích tập thể thao, rất là lười. Và mọi người gặp Nhi ở trong gym, mọi người chắc chắn là thấy một con nào, con kia là con nào em ghê đấy, kiểu như một con loser ấy, tập tạo như này. Kiểu PT của Nhi và kiểu không chịu Nhi được nữa. Ok, xong rồi, next one, số 9. Anh Long và chị rất hợp đôi, gương mặt lại có nét giống nhau nữa. Chị là cho lấp vào những cái trống của anh. Rất hợp đôi, chắc là true. Ok, mình cứ nói là true đi. Đúng, hợp nhau và Nhi lấp cho anh những cái gì mà anh trống. Và ngược lại, chị có hơn 100 cái son. Không đúng, Nhi vừa đếm xong Nhi có hơn 50 cái son thôi. Nhiều son Nhi cũng tặng đi, Nhi không có giữ nhiều đâu. Và thật ra Nhi cũng chỉ dùng mấy cái thôi. Trong 50-60 cái Nhi chỉ dùng khoảng 2-3 cái. You are always on the positive side. True, Nhi là một người luôn cố gắng suy nghĩ tích cực trong mọi thứ. Loves eating spicy food, thích ăn đồ cay.
No, Nhi không thích ăn đồ cay. Nhi là một người không biết ăn đồ cay. Việt food thích hơn là Germany food. True, Nhi thích đồ ăn Việt hơn là đồ Đức. Nhưng đồ Đức Nhi cũng vẫn thích, nhưng không ăn nhiều được tại vì nó rất là ngán. You get your hair removed regularly because of daphne. Là hair removal là mình triệt lông à? I don't know how it's called, but yeah, Nhi về Việt Nam Nhi bắt đầu Nhi đi laser và triệt lông. Tại vì Nhi cảm thấy nó tốt hơn cho cái da của mình, nó mềm hơn và nó sạch hơn cho neck, bikini và chân. You love to rock a sexy pair of stilettos because they make you even sexier. Là Nhi thích đi giày cao gót để nó cho Nhi cảm giác kiểu mình sexy và quyến rũ hơn á. Nhi nghĩ là không đúng. Nhi là một người lại không đi giày cao gót quá nhiều. Nhi lại thích đi giày sneakers cho nó năng động và thể thao trong hàng ngày. Nhưng chắc chắn là đi giày high heels thì mình có thể mình tôn dáng mình hơn được và uốn ẹo hơn được, nhưng cũng tùy lúc thôi. Còn thật ra Nhi cảm thấy là mình quyến rũ hay không quyến rũ là nó là mình ấy, còn không phải là cái đôi giày. Rồi, you miss speaking Germany là true. Nhi rất là nhớ nói tiếng Đức. Và may quá Nhi cũng có bạn ở Việt Nam là Việt kiều Đức ấy, như là Levi, Thùy My rồi rất là nhiều Việt kiều Đức khác. Thì vì thế may là Nhi cũng có những bạn đấy Nhi có thể nói Đức được. Nói vài câu Đức cho mọi người xem nhé. Hallo meine Freunde, ich bin Toni und ich vermisse Deutschland, vermisse euch alle, meine Familie, meine Freunde und ja, ich hoffe, ich kann bald wieder nach Deutschland und nach München, nach Berlin und meine ganzen Leute wieder besuchen. Không cần cho Tết đâu. Nói chung là Nhi nói là nhớ các bạn và gia đình Nhi bên Đức. You don't care what others think of you. Nhi không có quan tâm đến những gì mà mọi người nghĩ về Nhi. Đúng, true. Nhi không quan tâm lắm. Là từ nhỏ lớn Nhi cũng không bao giờ quan tâm. Nhi không bao giờ quan tâm người ta nghĩ gì về Nhi. Tại vì quan trọng là mình có hạnh phúc không, mà mình có thích làm cái đấy đâu. Còn người khác đâu có làm mình hạnh phúc rồi đâu. You like outdoor activities but your BF is more quietly person. False. Nhìn như vậy nhưng Nhi là một người lại không thích outdoor activities nhiều bằng bạn trai. Như bạn trai Nhi rất thích đi chạy bộ, đi hiking, đi leo núi, rồi đi kiểu you know outdoor activities, từ camping. Còn Nhi là một người kiểu okay, if you want let's do it. But Nhi là một người more thích relaxing at the beach, xong rồi chả làm gì hết. You are older than your boyfriend. No, I'm not older than my boyfriend. Oh my god. Mọi người, true. It's false. Mọi người thấy Nhi già đến mức đấy, sao mà Nhi chung già hơn bạn trai Nhi? What the hell? Hey, this is so funny. So, next one. Before and after photos of your weight loss. Ok, để Nhi chỉ cho mọi người mấy tấm ảnh hồi xưa của Nhi nhá. Hồi xưa Nhi rất là béo. Like this. Like this, béo cũng gần 60 cân ấy. Có một lúc Nhi 60 cân luôn ấy. Xong rồi, nói chung là cái điểm mà Nhi béo nhất là chắc là 12, 13 tuổi Nhi béo. Xong rồi xấu nữa chứ. Xong rồi khoảng 14, 15 tuổi mình đỡ hơn. Tại vì lúc ấy cũng kiểu teenager mình cũng kiểu cơ thể mình nó đỡ hơn ấy. Xong rồi sau đó chắc là khoảng 16, 18 tuổi mình đỡ hơn nữa. Nhưng lúc đấy Nhi vẫn khoảng 56 cân hay 58 cân hay sao ấy. Xong rồi lúc mà đến kiểu 20, 21 thì lúc đấy với kiểu cơ thể mình bắt đầu kiểu tốt hơn ấy. Còn bây giờ Nhi hiện tại 52 cân. Nhưng 22 cân là gầy nhất rồi, Nhi chưa bao giờ gầy hơn 52 cân. Và nói mọi người Nhi 52 cân nó chả ai tin Nhi. Tại vì cơ thể Nhi nó kiểu to ấy. Nhưng Nhi 52 cân. Rồi, you are a risk taker. True, I like risky things. That's why I moved to Vietnam. Vì thế Nhi về Việt Nam tại Nhi thích cuộc sống Nhi phải năng động và risky và mọi thứ không được kiểu chán ấy. You still have insecurities. True, tất nhiên là ai cũng có những cái insecurities, những cái kiểu mà những cái gì mình không tự tin về bản thân mình ấy, và mình sợ hãi gì đấy thì tất nhiên là mình có rồi. Nhưng Nhi thì kiểu Nhi sợ insecurities Nhi cũng có chứ, of course. Xong rồi tiếp theo, chị yêu bạn trai mình nhiều hơn cách anh ấy thể hiện tình cảm với chị. Không đúng. Nhi cảm thấy anh ấy rất là yêu Nhi, rất thương Nhi, nhưng kiểu cách mà người ta thể hiện ra bên ngoài nó khác. Kiểu Nhi là một người rất là dễ thể hiện được cảm xúc ra bên ngoài, tính cách của Nhi. Còn anh là một người không dễ thể hiện cảm xúc của ra bên ngoài, nhưng anh ấy thể hiện bằng cách của anh ấy. Và mình trong mối quan hệ mình biết được, còn bề ngoài thì những người thân cũng sẽ biết thôi, còn không thì khó là nhìn được. You've never had a short hair. Có. Năm trước Nhi cắt tóc ngắn lên đây là chắc là ngắn nhất rồi. Để Nhi cho mọi người xem ảnh này. So it's wrong, false. Have you had a nose surgery? I like your nose.
Thank you so much. Nhưng no, I had no surgery. I had no surgery. Không bao giờ sửa mũi mình như thế rồi. You have stretch marks. Yes, of course, I have stretch marks. Để cho mọi người xem. I will film a video. True, I have stretch marks. Tại vì hồi xưa Nhi béo thì vì thế Nhi có stretch marks rất là nhiều luôn ấy. Ở trong đùi, ngoài đùi, khắp nơi ấy. Và cũng không hết được. Chị nghĩ con gái hiện đại nên chủ động trong tình yêu. True nhưng phải có limit. Kiểu tất nhiên là không quan trọng là bây giờ hay là hồi xưa, như là nếu mình cảm thấy mình có thể chủ động được trong những cái situation nào đó thì mình cứ chủ động đi. Tại như bạn trai Nhi là một người rất là hiền và nhút nhát, và Nhi là một người rất tự tin và rất là kiểu extrovert ấy. Tại sao Nhi không chủ động trong những công việc mà Nhi có thể chủ động được, còn người ta sẽ chủ động kiểu khác trong những công việc hay là những lĩnh vực khác ấy. Và nhưng chắc chắn là cũng tùy theo situation. Nếu mình cảm thấy kiểu không phù hợp thì mình đừng chủ động, thì mình cũng phải hơi để ý một chút. To run a lingerie or a fashion business in Vietnam is much more competitive than people imagine. True. Làm một business ở Việt Nam thì thời trang hay là lingerie thì ở Việt Nam nó competitive là kiểu khó ấy, khó hơn như mọi người nghĩ là đúng. It's very hard. Yes, áp lực dạ vâng. You like Long carrying you on his back. Yes, I like it. Loyal. Yes, I'm a loyal person. True, Nhi là một người trung tình. Your boobs aren't real. Yes, my boobs are real. I don't know how to show you yet, but yeah, ngực của mình thật mà. Không biết chỉ cho mọi người thế nào, nhưng ngực Nhi thật, ngực Nhi rất là nhỏ. Nhỏ lắm. Ngực Nhi bây giờ chắc là chỉ là nhỏ hơn 75B ấy. You don't want to get married before 30. Not true. False. Tại vì Nhi rất là mong muốn là Nhi có thể lấy chồng trước 30 được và có một đứa con trước 30. Nhưng cái đấy là chắc chắn là mình không có plan trước được, tại vì cuộc sống nó đến đâu là đến. Nhưng theo Nhi luôn luôn mong muốn là có một đứa con trước 30. But you never know. Okay, in June you broke up with Long. Damn, like thật sự Nhi không biết là mọi người follow Nhi và theo dõi Nhi đến mức như thế nào mọi người biết điều đó. Tại vì lúc đấy Nhi và anh Long còn chưa có, okay, it's true, yeah. Lúc đấy Nhi và anh Long còn chưa có kiểu public là như các bạn trai luôn á. Và trong tháng 6 2020 là cái tháng mà anh Long Nhi 1 tháng rồi mình có một cái break. Không phải là break up mà là một cái break. Là mình cần thời gian lại để suy nghĩ về bản thân mình và xem là mình có muốn một mối quan hệ này không á. Và sau cái thời gian đó là hai đứa nó quay lại nhau và official luôn là together. Là lúc Nhi post cái ảnh của Nhi và anh Long đi ở Nha Trang đi du lịch á. Chị biết hát hay và hát à. Mọi người thật, it's false, it's not right. Tại vì mọi người nghe giọng của Nhi, mọi người nghĩ là Nhi biết hát là Nhi cũng hơi ngạc nhiên ấy. Nhi mà hát là chắc là cả hàng xóm chết từ luôn ấy, like it's really bad. Hát rất là kinh khủng, mà nếu mà ông trời Nhi cho Nhi kỹ năng đấy mà Nhi biết hát thì chắc chắn Nhi làm ca sĩ rồi, Nhi cũng không làm influencer đâu. Next, you didn't know Vietnamese that well until you moved to Vietnam. Nhi không biết tiếng Việt Nam rồi từ lúc trước khi về Việt Nam thì đúng. Tại vì ở bên Đức thì mình cũng nói tiếng Việt Nam bố mẹ thôi, cũng không nói với nhiều người ấy. Xong rồi Việt Nam chắc chắn là mình va chạm cuộc sống, mình làm business, mình nói chuyện với rất nhiều người, mình có bạn bè, thì chắc chắn là tiếng Việt Nam của mình nó giỏi hơn. Thì bây giờ sống ở Việt Nam 2 năm thì for sure tốt hơn. Mọi người xem cái video trước 2 năm đi. Like, you like a bad boys. Yes, true, you thích bad boys. Nhưng bad boys phải là bad boys kiểu có gu ấy, dân chơi ấy. Không phải bad boys của ngoại tình rồi nhá. Bad boys là kiểu ý nghĩa là bad boys của gu mà dân chơi, mà kiểu biết chơi ấy, kiểu đấy ấy. Tại vì với Nhi ấy, là một người bad boy là một người không phải là một người không có đạo đức. Tại vì trung thành này, thật thà này, rồi những cái đấy là đối với Nhi là basic, là đạo đức, là mình không nên làm những cái điều đó. Chắc chắn là nếu mà mình còn trẻ thì đôi khi mình làm những cái đấy không đúng. Nhưng cái đấy đối với Nhi là không phải là gọi là bad boy. Bad boy là phải thông minh, phải chơi, you know. That's a bad boy, yes. You drink a lot? Yes. Trước đây Nhi uống rượu rất là nhiều, nhưng từ bây giờ Nhi đã phát hiện ra là Nhi không uống rượu nhiều nữa. Tại lần trước Nhi đi chơi với cả team của Nhi ấy, thì mọi người còn trẻ ấy, mà uống rượu dã man luôn. Nhi về nhà Nhi bị hangover kiểu 2 ngày tan nát luôn ấy. Thì Nhi biết là Nhi không uống nhiều được nữa. So I think it's like a true and false. Để hồi xưa uống nhiều được, nhưng bây giờ lớn rồi hết uống được.
Next one, you love natural skin more than full face makeup. Yes. Hiện tại thì true, Nhi thích makeup mình nó tự nhiên hơn. Tự nhiên nhưng vẫn có kiểu makeup but no makeup ấy. Kiểu nó highlight được cái đẹp trên mặt mình thôi nhưng không phải là quá nhiều ấy. Nhưng ở bên châu Âu thì thường thường con gái mình thích như thế. You don't have tattoo. True, I don't have a tattoo. Even though bố Nhi là người tattoo artist nhưng Nhi không có tattoo. Nhi có tính đa nghi. À ok. Không, it's not true. False, Nhi luôn luôn tin tưởng vào mọi người và luôn luôn tích cực. Cái đấy không đúng. Nhưng tất nhiên là Nhi cũng biết, Nhi cũng rất là một người rất nhạy cảm. Nhi cũng có thể nhìn được là người nào mà Nhi nên tin tưởng và người nào không nên. Next one, 86, 65, 90. Vòng 3 vòng của mình không đúng lắm nhưng gần đúng. Nhi là 81, 65, 92. Chung là gần đúng đấy. Wow. You have a business mentor that guides you in strategy. Nhi có một người mà hướng dẫn Nhi về trong business và làm strategy thì chắc chắn có. Tại vì một phần cũng là như anh Long và một phần là cũng là operation manager của Zafale. Nhi không làm Zafale một mình, Nhi có một người làm management nữa. Thì bạn ấy tên là Nhung, bạn ấy cũng là giúp đỡ Nhi trong làm strategy. You were struggling with uni. Yes, I was struggling. I was not the best one in school. Nhưng cũng không phải đi học ở Nhi là một người kiểu học tệ, nhưng Nhi cũng không phải là một người học quá giỏi. Nhi là một người mà phải rất là cố gắng, phải chăm chỉ học thì Nhi mới có điểm tốt được. Nhi phải học rất nhiều. Your dad is Japanese. False. Bố Nhi là người Việt Nam 100%, nhưng trông như Japanese thì không phải. You take a long time to get ready. False. Bình thường như get ready chỉ 15 phút là như ready rồi, hay 20 phút cùng nhất. Easy. You are Scorpio and your boyfriend Taurus. Ooh, yeah, because Scorpio and Taurus hợp nhau. But wrong. I'm a Scorpio, yes, but bạn trai Nhi là Aquarius. You are looking to expand Zafale Studios to other countries. True, I really want to. Thì Zafale hiện tại cũng shipping internationally rồi, là mình cũng đã kiểu ship tới Mỹ rất là nhiều khách ở bên Mỹ, bên Australia, Singapore, Taiwan. Nhưng chắc chắn là Nhi muốn expand cái đấy nữa và làm Zafale một international brand. Your favorite is red lips. Hồi xưa yes, but now no. So it's not true. Nhi thích kiểu màu nude. Và cái son mà Nhi đang dùng hiện tại là không phải most favorite và second favorite. Cái này là màu Velvet Teddy của MAC. Còn màu favorite của Nhi là màu taupe. Chắc chắn là những người nào follow Nhi là biết Nhi thích màu taupe. Và tất cả hình ảnh Instagram của Nhi toàn là màu MAC taupe. Rồi, your dream has always been to live in Vietnam. Yes, it's true. Addicted to high fashion brands regarding bag accessories but not clothing. True. Đúng, Nhi thích luxury, kiểu luxury brands cho túi và accessory. Nhưng quần áo thì không cần thiết đối với Nhi. Nhưng nếu mà Nhi có tiền thì chắc chắn là Nhi sẽ kiểu có. Why not, right? You want to open another Zafale boutique in Hanoi. True, Nhi cũng có dự định là mở một cái Zafale boutique ở Hà Nội. Nhưng xem để Covid nó hết đã và thị trường nó quay lại bình thường. Và mong là mọi người nếu như mở cửa hàng Hà Nội thì mọi người sẽ ủng hộ Nhi nhé. You plan doing clothing for men and women like a basic line. True and not true. True là Zafale đang hiện tại expand là một cái basic line. Nhi sẽ cố gắng nhất có thể để làm cho nó tốt nhất có thể. Tại vì basic thì nó cũng khá là khó để phải có những cái machine, những cái máy móc khác để mình may đồ basic để nó co giãn. Và vải ở Việt Nam vì vải jersey và vải basic nó cũng limited thôi. Nhưng Nhi sẽ cố gắng làm cái basic line này tốt nhất có thể cho các bạn. Còn men thì Nhi chưa có ý định Nhi làm đồ cho nam. Nhi nghĩ đồ cho nam rất là khó, không phải competitive mà là khó. Your head must set up Botox to get your slim face. True guys, that's true. Yeah, I think this is probably là cái mà gọi là plastic surgery mà duy nhất mình làm là Masseter Botox. Tại vì hồi xưa ấy thì Nhi cũng là một trong người mà kiểu nghiến răng ngủ ấy, tại Nhi hay stress nghiến răng thì hai cái muscle này bên cạnh này nó bị sưng lên thì mặt Nhi bị to ấy. Xong rồi Nhi bác sĩ nói là làm Masseter Botox thì ở bên Đức ấy, xong rồi Nhi làm cái đấy vào thì để cho nó đỡ bị nghiền răng, không đỡ bị vào trong cái hàm với cái cơ ấy. Xong rồi vì thế mặt Nhi tự nhiên nó nhỏ đi. Làm đúng một lần hay sao ấy, mà từ lúc đến bây giờ nó như thế này luôn. A very very nice thing mà nó thay đổi cuộc sống của Nhi, làm cho mặt Nhi được slim. Hồi xưa mặt Nhi cũng kiểu chỗ này sưng lên ra hình vuông hơn.
But now it's like smaller, you see. In the arguments with Long, you are the winner. It's false. Lần nào mà cãi nhau là chắc chắn là Nhi người thua, tại vì Nhi là người nói nhiều nhất. Và thường người nói nhiều là người bị thua. Anh Long là người không nói gì hết, là làm Nhi kiểu điên hết cả người. Điên. So, you look like a father. False. Nhi là vừa giống mẹ và vừa giống bố. You are not interested in participating in any TV auditions or competitions in Vietnam. Nhi không có interested để vào những chương trình TV hay là kiểu thi hoa hậu hay là những cái đấy. Thì Nhi nghĩ là false. Tại vì thật ra là Nhi rất là muốn kiểu làm những cái đấy. Hoa hậu chắc là không, tại vì mình là chủ một cửa hàng nội y ấy, thì chắc chắn là mình không có kiểu đại diện cho người Việt Nam, kiểu hoa hậu Việt Nam được ấy, maybe nó sexy quá. Nhưng những cái auditions khác hay là competition gì mà có hay chương trình trên TV ấy, nó mà ai mà kiểu mọi người ơi, hello, mọi người mà đang cần ai ấy thì hỏi Nhi nhé, I'm here. Hello, hey guys. You are afraid giving birth will ruin your body. Là Nhi sợ đẻ con, tại vì Nhi sợ nó sẽ làm hỏng cái cơ thể của Nhi. Tại vì nó cũng cần tại vì Nhi cũng suffer vì nó rất là lâu, đúng không? Thì một phần là true là Nhi chắc chắn Nhi cũng sợ thật. Mình nói mình không sợ là mình nói dối, tại Nhi cũng sợ. Thế mà Nhi sợ là lúc mình đẻ con xong cơ thể mình không quay lại bình thường được nữa, và cơ thể Nhi bụng Nhi là Nhi bị béo bụng. Đây kiểu cũng là gene trong gia đình ấy, kiểu béo bụng ấy. Nhi sợ là Nhi đẻ con là bụng Nhi cũng béo hơn nữa. Tại hiện tại bụng Nhi đã không gầy rồi. Và cái thứ hai nữa là kiểu mà Nhi sợ nhất là sợ đau. Tại vì Nhi thật sự là một pussycat, kiểu đụng một người thôi Nhi đau. Nhưng chắc chắn là Nhi vẫn muốn đẻ con. Tại vì I think that's là một cái experience mà người phụ nữ mình phải có. Là có kiểu bầu, cầm like being pregnant, xong rồi giving birth. Cái đấy thì là một cái trải nghiệm mà người phụ nữ mình kiểu nên có. So you are down to earth person even with all the fame and attention. True I guess, yeah. Thì Nhi không biết là mọi người nghĩ nào là Nhi là famous hay là gì. Nhi nghĩ là Nhi vẫn là một người bình thường. Nhi không bao giờ Nhi nghĩ là Nhi kiểu hơn ai hết hay là kiểu quan trọng hơn anybody. Nhi là một người rất bình thường. Và chắc chắn là nếu mọi người gặp Nhi ngoài đường, I'm very normal, like so normal guys. You are actually more of a tomboy, easygoing type of girl. Yes, true. Kiểu I'm such a tomboy. Yeah, tính cách Nhi kiểu hơi nam tính hơn là nữ tính ấy. Đôi khi Nhi phải học nữ tính hơn lại một tí. Chị sắp cưới. Yeah, Long, hi. Mọi người, I don't know, cái này Nhi không biết là true hay false. Cái đấy mọi người nên hỏi anh Long Huy nhá. Mọi người inbox Long Huy ở Instagram mà hỏi anh ấy: anh ơi, anh có sắp cưới thằng Nhi không? Nhưng Nhi không biết. Ok, rich fam since birth. False. Gia đình của Nhi không phải là giàu từ lúc nhỏ, nhưng cũng không phải là giàu từ lúc nhỏ. Tại vì bố mẹ Nhi là người bình thường, xong rồi cũng là first generation ở bên Đức, like just normal one, you know. Đối với Nhi kiểu mua một cái túi vẫn là một cái kiểu thật sự phải đắn đo, không phải là Nhi là một người kiểu tiêu tiền kiểu buông phí hay gì đấy. Vì thế tại vì mình sống từ lúc nhỏ mình phải take care vào bản thân mình và phải take care vào cái số tiền nó không phải đến mình rất là dễ, rất là khó. Vì thế phải rất là cố gắng. So you are quiet when you first meet people, but when you are really going out, once you know. Yes, true, đúng rồi. Ban đầu Nhi gặp mọi người á thì Nhi còn hơi nói ít. Kiểu Nhi cũng hay là một người thích kiểu observe energy, rồi xem mọi người thích cái gì đó xong rồi để ý. Sau lúc nào mà Nhi cảm thấy Nhi tự tin và Nhi comfortable với cả cái group đấy thì Nhi nói rất là nhiều. Nói nhiều dã man luôn, nói nhiều mức mà kiểu anh Long nói ít thôi. You had an eating disorder. Nói về eating disorder, Nhi không biết là true hay false. Nhi nghĩ là đối với Nhi là true. Tại vì eating disorder nó là mental, nó là đến từ cái tâm lý của mình ấy, là mình kiểu cảm thấy như là mình béo quá hay là mình không thích cái body shape của mình, xong rồi bắt đầu mình ăn uống kiểu bất thường, xong rồi kiểu diet rất nhiều hay là uống thuốc hay là kiểu mình ói đồ ăn ra. Vì thế kiểu nó là tâm lý mình ấy. Xong rồi bây giờ hết rồi, bây giờ đi thì ăn uống kiểu nghĩ là quan trọng nhất là mình đừng suy nghĩ về nó nhiều quá. Mình suy nghĩ về cái phần ăn uống nhiều quá thành bị nó vào tâm lý mình ấy, xong đó mình càng béo á. Tại vì mình nghĩ là hôm nay phải ăn gì nhỉ, ăn bao nhiêu cân gà nhỉ, ăn bao nhiêu cân broccoli này, xong rồi mình kiểu cân đo nó kiểu từng ly một, mình nghĩ nó cả ngày ấy, lúc đó mình béo ấy.
Còn lúc mà Nhi thôi nghĩ về nó và Nhi kiểu fucking accepting kiểu là mình là như thế này rồi ấy, thì lúc đấy Nhi cái cân nó mới xuống ấy. Tại vì thoải mái với nó và mình ăn uống không nhiều, cái gì cũng ít thôi, cái gì cũng vừa phải, đừng ít vừa phải. Xong rồi next one, articles about you always start with a rich kid Thảo Nhi Lê. True, but I don't know why. Ở Việt Nam mọi người toàn bắt đầu những cái kiểu báo rằng Rich Kid Thảo Nhi Lê đã ra một bộ sưu tập mới thì yeah, nhưng không biết, nhưng cảm ơn mọi người gọi như là Rich Kid, như rất là cảm động. Nhưng I don't know why. So you are very calm. It's false. I'm not very calm. Oh my god, Nhi ốm mà Nhi vẫn nói chuyện đấy. Như hôm trước Nhi bị đau họng và Nhi vẫn nói như con điên đấy. Ở bài Nhi nói là kiểu con này ốm mà nó vẫn nhiều kiểu. So you want to marry first before pregnancy? Yes, true. I want to do that. Even though kiểu như là một người là rất là kiểu open với cả rất là kiểu modern á. Nhưng Nhi nghĩ là đối với Nhi vẫn muốn là trước khi có bầu, trước khi có con, Nhi muốn có một cái cưới. Nói chung là mọi thứ phải có sự chuẩn bị và phải có kế hoạch, như là một người như vậy. Trong công việc cũng thế, mọi thứ chung phải có kế hoạch. Và cuối cùng nha mọi người. So you are an ENFP. It's wrong. I'm an ENFJ, I think, something like that. So, yeah, cho mọi người xem cái ảnh này. Nói chung là Nhi là một người rất là vì cảm xúc, sống vì cảm xúc, rất là extrovert. Và everything kiểu như mọi người nhìn thấy 80% là cái gì là kiểu emotion. Nói chung là một người sống vì emotion và cảm xúc rất nhiều. Yeah, that's it. Đây là câu hỏi cuối cùng của ngày hôm nay. Và cảm ơn mọi người rất nhiều là mọi người hôm nay đã qua Thảo Nhi Lê YouTube channel để xem Nhi và nói chuyện với Nhi. Nhưng như là cái assumptions about me này rất là thú vị, như thế rất là buồn cười luôn đấy. Là những người follower của mình mà theo đuổi mình cũng khá là lâu rồi nghĩ gì về mình. Có người nghĩ rất là nhiều crazy things about me, và những người là nghĩ những cái gì mà rất là thực tế và đúng về mình luôn. Và mình cũng ngạc nhiên ấy. Trong cuộc sống này chắc là không có một cái gì mà cho con người mình cảm thấy hạnh phúc hơn ngoài ra có người hiểu mình. Nhưng cái cảm giác mà được người ta hiểu mình và người ta biết mình muốn gì, cần gì và hiểu mình ấy, it's so important và làm cho mình rất là hạnh phúc. Vì thế Nhi cảm rất là hạnh phúc và trân trọng mọi người, là mọi người kiểu luôn bên cạnh Nhi, theo dõi Nhi và hiểu Nhi. Và yeah, thank you so much for being my followers and I love you so much. Bye bye, see you soon. Và mọi người like cái video này, mọi người đừng quên like and subscribe. Before we finish this video, nếu mọi người thích chủ đề gì mà mọi người muốn nghe đến thì mọi người comment below nhé, để Nhi có thể làm video tiếp theo về những chủ đề đấy như vậy. Bye bye.